Xin chào tất cả các bạn nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của mẹ Duy An. Thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm cách nấu cái siro húng chanh trị ho cho các bé nhé. Thì cái siro này nó sẽ rất là phù hợp cho các bé từ dưới 1 tuổi nha các bạn. Đó, nên là các bạn rất là hoàn toàn là có thể là yên tâm để sử dụng cho các con nhà mình từ dưới 1 tuổi với cái công thức mà mình chia sẻ trong cái video ngày hôm nay nha các bạn. Các bạn thấy cái siro của mình không? Nó rất là sánh đặc và mùi nó rất là thơm nha các bạn, rất là thơm và đắng nhẹ một chút thôi. Pha nước cho các con uống là rất là ok luôn. Đó, thì đầu tiên sẽ là nguyên liệu. Thì các bạn chuẩn bị cho mình thành phần không thể thiếu đó là quất xanh. Các bạn nên chuẩn bị quất xanh và nó già một chút nhé, không nên chuẩn bị quất non quá thì cái siro của mình nó sẽ đắng nhiều á, thì các con sẽ khó uống. Đó, thành phần thứ hai đó là rau diếp cá. Thì rau diếp cá nó sẽ có cái tính kháng viêm rất là tốt, nên là khi mà các con mình là bị viêm họng á, thì nó sẽ hỗ trợ rất là tốt nha các bạn. Đó, các bạn có thể lấy cả lá và cả cái phần cuỗng đó, như thế này cũng được nhé. Và thành phần tiếp theo không thể thiếu đó là lá húng chanh nhé các bạn. Đó. Và mình sẽ chuẩn bị thêm đó là 2 bông hoa đu đủ đực như thế này. Vì là mình làm siro cho các con nên là mình sẽ chuẩn bị một ít thôi. Đó. Và tiếp theo đó là lá hẹ nhé các bạn. Và thành phần tiếp theo đó là đường phèn. Thì vì là mình làm siro cho các con ấy, nên là mình chỉ chuẩn bị một chút hoa đu đủ đực thôi, để tránh là khi mà mình cho nhiều quá ấy, thì thành phần thì cái siro của mình nó sẽ bị đắng. Đó. Hai bông hoa đu đủ đực như thế này thì cái siro của mình nó sẽ không bị đắng nhiều đâu các bạn. Và bây giờ mình sẽ mang đường phèn đi giã nát ra cho các bạn. Đó, các bạn giã nhỏ đường phèn ra thì khi chúng ta ướp với quất xanh thì nó sẽ nhanh tan hơn nha các bạn. Đó, mình sẽ giã nhỏ đường phèn ra. Đó, giã nhỏ như thế này là được rồi nha các bạn. Rồi, cái phần đường phèn mình đã đi giã nhỏ như thế này. Và bây giờ mình sẽ cắt quất để chúng ta ướp cùng với đường phèn nhé. Quất thì các bạn sẽ cắt bỏ cuống đi và chúng ta sẽ cắt đôi. Đó. Các bạn cắt đôi như thế này, sau đó các bạn bỏ hết hạt đi nhé. Có người thì nói rằng là để cả hạt quất thì nó cũng không ảnh hưởng gì, nhưng mà theo mình thì mình thấy rằng là để cả hạt thì nó sẽ khá là đắng, cái siro của mình nó sẽ khá là đắng, nên là các bạn bỏ hạt đi cho nó bớt đắng để cho các con dễ uống nhé. Còn nếu như các bạn làm cho người lớn uống thì các bạn hoàn toàn có thể để cả hạt, bởi vì là khi chúng ta tận dụng cái phần hạt này thì nó cũng có một số cái dược tính nhất định. Đó, nên là các bạn có thể tận dụng để cả hạt nhé. Còn khi mà mình làm cho các con, đặc biệt là các con dưới 1 tuổi thì để hạt nó sẽ khá là đắng, các bạn ấy sẽ không thích. Đó, nên là mình sẽ bỏ sạch hạt đi. Nó cũng không mất nhiều thời gian đâu các bạn. Quất hôm nay mình mua nó cũng khá là nhiều hạt đấy, nhưng mà nó cũng không mất quá nhiều thời gian của các bạn, nên là các bạn chịu khó chúng ta loại bỏ hết cái hạt này đi để cho các con dễ uống nhé. Cái tỷ lệ giữa quất và húng chanh, quất và các loại rau và đường phèn thì các bạn cân đối, cũng không yêu cầu là phải tỷ lệ nhất định nào cả.
Tuy nhiên là các bạn cũng cân đối cho cái tỷ lệ nó tương đối một chút. Đó là cái tỷ lệ mà các loại rau diếp cá này, rau húng chanh, rau lá hẹ và hoa đu đủ đực. Hoa đu đủ đực thì các bạn sử dụng một chút thôi nhé, tránh là sử dụng nhiều thì siro của chúng ta sẽ rất là đắng. Đó. Và cái tỷ lệ rau và húng và quất thì nó sẽ tương đương với nhau nhé. Khối lượng các loại rau và khối lượng quất tương đương nhau. Ví dụ các bạn sử dụng 50g quất thì sẽ sử dụng khoảng 50g các loại rau. Và các bạn nhớ là các bạn sẽ thêm một hai lát gừng nhỏ vào nhé các bạn. Tại vì hôm nay mình đi chợ mình quên, mình không mua gừng nên là mình làm cái siro hôm nay nó hơi bị thiếu. Đó. Thì các bạn nhớ là các bạn sẽ thêm một nhánh gừng nhỏ thôi nhé. Đó. Và cái tỷ lệ quất và các loại rau nó sẽ tương đối cân bằng với lại tỷ lệ đường phèn nha các bạn. Đó, ví dụ quất và rau là 100g thì các bạn cũng sử dụng 100g đường phèn nha. Đó, các bạn cậy hết cái phần hạt, loại bỏ hết phần hạt như thế này. Chúng ta cũng không nhất thiết là phải cân chính xác cái tỷ lệ các thành phần đâu nha các bạn. Các bạn cứ dùng tương đối là được. Tuy nhiên thì là cái đường phèn và quất và lá húng chanh là những thành phần bắt buộc phải có. Các bạn sử dụng nó nhiều một chút cũng được nhé. Đó, sau khi mà cậy xong hết như thế này, loại bỏ hết hạt thì mình sẽ mang đi ướp với đường phèn nhé các bạn. Rất là nhiều hạt đúng không các bạn? Đó, có thứ này mình mua khá là nhiều hạt, nhưng mà cũng không sao hết, mình vẫn có thể là ngồi chúng ta cậy đi được đúng không nào? Đó, và bây giờ mình sẽ mang đi ướp với đường phèn nhé. Đó, mình sẽ cho hết cái phần quất mình đã tách bỏ rách hạt này cho vào để chúng ta ướp cùng với đường phèn. Có một cái lưu ý nữa đó là quất nhé. Cái phần quất cũng như là các cái loại rau này, nếu như các bạn sử dụng nguyên liệu của nhà mình trồng được, nó sạch sẽ đảm bảo an toàn thì các bạn ok, chỉ cần các bạn rửa sạch bụi bẩn là được nhé. Còn đối với những cái nguyên liệu mà các bạn mua ở ngoài chợ thì mình khuyên rằng các bạn sẽ nên sử dụng thuốc muối để các bạn ngâm rửa qua, để tránh trường hợp nó sẽ có những cái thành phần mà độc hại á, nó không tốt cho sức khỏe thì chúng ta sẽ sử dụng thuốc muối. Thì cái thuốc muối này các bạn sẽ có thể là mua ở ngoài chợ nhé, mua ở ngoài hiệu thuốc nhé, và chúng ta ngâm rửa khoảng 1 phút là ok rồi nha các bạn. Rồi và phần rau, diếp cá, lá húng chanh và hẹ thì mình sẽ mang đi giã nát nhé. Thì nếu như các bạn nào mà lười, chúng ta không muốn giã thì chúng ta có thể sử dụng máy xay để chúng ta xay nhuyễn cũng được. Tuy nhiên thì mình khuyến khích các bạn là nên giã, bởi vì trong cái thành phần của các cái loại lá này thì nó sẽ có cái tinh dầu, và khi mà chúng ta giã dập ra như thế này thì chúng ta sẽ lấy được nhiều tinh dầu hơn nhé các bạn. Đó, các bạn sẽ giã dập ra như thế này cho mình sẽ cho vào cối giã. Nếu như các bạn không có cối thì các bạn có thể là sử dụng cái bát chúng ta giã cũng được nha. Cái bát hay bất kể cái gì chúng ta cũng có thể giã được. Chúng ta có thể giã dập nó ra để chúng ta sẽ lấy được nhiều tinh dầu hơn. Cái thành phần tinh dầu này nó sẽ hỗ trợ chúng ta rất là nhiều trong cái việc chúng ta điều trị các cái bệnh cảm cúm nha các bạn. Vì là hôm nay mình thiếu gừng đó, nên là mình sẽ không hướng dẫn cho các bạn được. Tuy nhiên là mình sẽ nói qua để các bạn biết cách làm nhé. Gừng thì chúng ta sẽ rửa sạch, bỏ vỏ đi và chúng ta sẽ thái lát. Hoặc là chúng ta cũng có thể là giã dập ra nhé các bạn.
Đó, mình giã như thế này là ok rồi nha các bạn. Đó, cái phần quất và đường phèn của mình nó đã tan vào nhau như thế này rồi. Thì bây giờ mình sẽ mang đi nấu nha các bạn. Khi mà mình nấu thì các bạn chú ý là chúng ta sẽ nấu ở lửa nhỏ liu riu thôi nha các bạn, để cho các cái dưỡng chất ở trong cái quất và đường phèn và hoa đu đủ đực này nó sẽ được tiết ra nhiều hơn. Đó, hoa đu đủ đực thì mình sẽ cho vào nấu cùng với quất và đường phèn luôn như thế này. Đó, khi mà chúng ta đun sủi đun sôi lên như thế này rồi thì các bạn sẽ đậy vung vào và chúng ta để ở lửa nhỏ liu riu. Các bạn sẽ nấu cho đến khi mà cái hoa đu đủ và cái quất của chúng ta nó khô lại nha các bạn. Đó. Vì là trong cái thành phần các cái loại rau của mình nó có chứa tinh dầu, nên là mình sẽ cho vào mình nấu sau nha các bạn, để mình giữ được tối đa cái lượng tinh dầu. Nếu như chúng ta cho vào nấu sớm thì nó sẽ bị bay mất khá là nhiều tinh dầu á. Đó, khi mà quất của chúng ta nó đã khô lại như thế này rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ cho rau vào nha các bạn. Đó, mình sẽ cho rau vào, mình đảo đều lên và tiếp tục đậy vung và đun ở lửa nhỏ, ở mức lửa nhỏ nhất nha các bạn. Các bạn nhớ là các bạn đậy vung kín nhé. Và chúng ta trong quá trình nấu chúng ta hạn chế tối đa cái việc mà mở vung để cho hạn chế cái tinh dầu của mình nó bị thất thoát, đúng không nào? Đó, khi mà ở nhiệt độ cao thì cái tinh dầu của mình nó rất dễ bay hơi, nên là các bạn chú ý các bạn sẽ đậy nắp kín lại giúp mình. Đó, và chúng ta đun, chúng ta tiếp tục đun ở cái mức lửa nhỏ liu riu, lửa nhỏ nhất nha các bạn. Đó, bây giờ chúng ta sẽ đậy vung lại và chúng ta sẽ nấu. Đấy, các bạn thấy không? Đó, sau khi mà mình đun được khoảng 50 phút rồi đấy các bạn, thì cái hỗn hợp của mình nó đã khô lại như thế này rồi. Đó, bây giờ mình sẽ đậy vung lại và tắt bếp nha các bạn. Khi mà các bạn tắt bếp đi rồi, các bạn vẫn tiếp tục đậy vung và để cho hỗn hợp của chúng ta nguội tự nhiên nha các bạn. Các bạn không mở nắp nhé. Mở nắp thì sẽ làm thất thoát rất là nhiều cái tinh dầu của mình. Đó, rồi sau đó khi mà hỗn hợp đã nguội rồi thì các bạn sẽ cho ra cái dây như thế này để chúng ta lọc. Đó, các bạn cứ để cho nó lọc, cho nó cái phần siro của chúng ta nó chảy xuống. Đó, và các bạn có thể là dùng cái muỗng để chúng ta nén thật chặt xuống. Các bạn vắt thật là kiệt cái phần siro này nhé, vắt thật là kiệt để chúng ta lấy được nhiều nhất cái lượng siro của mình. Đó, và đây là thành phẩm siro của mình nha các bạn. Đó, nó rất là sánh đặc, nó có vị hơi đắng một chút thôi, hơi đắng nhẹ một chút thôi, cái vị của vỏ quất đó các bạn. Đó, thì khi mà chúng ta cho các con uống, chúng ta pha thêm một chút nước là nó không hề đắng nữa đâu nha các bạn. Mình cho rất là ít hoa đu đủ đực nên là nó không hề đắng nhiều đâu. Các bạn pha thêm một chút nước thôi là sẽ không hề bị đắng đâu. Các bạn đừng có sợ là cái siro của mình có màu đen như thế này là nó sẽ bị cháy khét nhé. Không hề nha các bạn. Đó, siro của mình rất là thơm và nó chỉ có đắng một chút nhẹ của cái vị của vỏ quất thôi. Đó, nó rất là thơm, không hề bị khét đâu. Khi cho con uống thì các bạn pha một chút nước vào là không hề đắng đâu. Đó. Và cái phần bã như thế này các bạn cũng đừng bỏ đi, rất là phí nhá. Các bạn có thể cho vào một cái hũ để chúng ta cất vào tủ lạnh và để cho người lớn sử dụng nhé. Chúng ta có thể nhai hoặc là chúng ta sẽ pha vào cùng với nước để chúng ta uống rất là tốt nhé. Đó, đừng có bỏ đi, rất là phí nha các bạn.